Hello, xin chào cả nhà. Nên đã có mặt tại làng gốm Bát Tràng cả nhà ơi. Wow. Hello, xin chào cả nhà đến với vlog tuần này của YouTube Nên Đi Việt Nam nha. Thì tuần này cả nhà sẽ cùng với Nên vượt qua hàng chục cây số để đến được một nơi mà Nên rất là ao ước đến từ khi còn nhỏ của mình nha. Đó chính là làng gốm Bát Tràng cả nhà ơi. Thì tới đây cả nhà sẽ nhìn thấy được những mái ngói rêu phong, những bức tường nhóm màu của thời gian, những câu chuyện thú vị xung quanh cái làng nghề tại đây. Và cùng Nên tham quan một ngôi nhà cổ với rất là nhiều tuổi đời và gặp được một chú rất là lâu năm tại đây. Chú chia sẻ với Nên rất nhiều câu chuyện thú vị. Buổi tối tại Hà Nội thì sẽ thế nào? Ẩm thực tại Hà Nội vào buổi tối Nên rất là thích luôn cả nhà ơi. Vừa ngon vừa rẻ và lại vừa vui nữa. Và sau đó chúng ta sẽ cùng dạo quanh một vòng Hồ Hoàn Kiếm với những điều rất là thú vị tại đó. Cùng vào vlog này luôn với Nên nha cả nhà. Hello, xin chào cả nhà. Nên đã có mặt tại làng gốm Bát Tràng cả nhà ơi. Wow, một chặng đường khá là xa đến đây ha, từ trung tâm Hà Nội ra tới đây khoảng mười mấy cây số cả nhà. Nhưng mà thật sự từ nhỏ cho tới lớn mình đã nghe nói về làng gốm Bát Tràng trong những văn hóa ca dao rồi học trong phổ thông ha. Tới ngày hôm nay nên đã có mặt tại đây để giới thiệu đến cả nhà làng gốm Bát Tràng ha. Nhưng mà đường vào trong cái khu làng gốm này đó nhà thì có hai loại nha. Thứ nhất là nếu mà cả nhà đi theo Google á, sẽ chỉ ra cả nhà khoảng chính giữa đó là khu mới, tức là khu người dân người ta nhộn nhịp sầm uất hơn, và ở trong này nó có một khu cũ nữa nhưng mà đằng sau nên là cả nhà sẽ thấy được một hình ảnh rất là đẹp ha, là một cái cây đầy gốm. Thì hôm nay là một ngày đẹp trời, sẽ cho cưng cô luôn để về nhà rồi. Thích đi nghe cô đọc thơ nhưng phải về phố thật sự, vừa nhìn vừa nghe vừa đọc cô sướng lắm. Bây giờ con nghe trước đi. Đấy nhá, được vào nhà cổ của cụ cô uống chén trà hạt. Cụ cô làm quan ở trong làng ấy. Bên này luôn hả? Ừ. Dữ vậy hả? Nó bé chỉ có hai con cháu mình đi vừa thế này, một ông Tây to còn đi lực. Thì cô mới đọc thơ con nghe này, được uống trà hạt. Thì cô đọc bài thơ nước trà vậy nhá, với tí ngõ nhỏ sao? Lúc mưa trà hạt ra rồi, tên nhành hoa sói ta ngồi tỉ tê. Dăm ba câu chuyện làng gốm cái tôi Bát Tràng. Đặc sản nhá. Bánh chưng thêm đĩa chè kho mà nó vương vị ăn no vẫn thèm. Lúc nãy cô nói là vừa đi tham quan nguyên cái khu chế xuất của cô, xong ra nặng luôn, cả nặng ra thành một cái thành quả luôn, một cái dĩa luôn, thành một cái tô gì đó, một cái ly gì đó, đem về luôn. Nếu là mà một người 50. mỗi một người là chơi không quay bàn vuốt nghịch là hết 50.000. Còn con ra cái dĩa cái cốc không cái bát tô mẹ mang về là thêm 50.000 riêng. Tức là lấy không được mà đem không về phải không? Nếu không đem về thì là 50, còn đem về thì là 100. Đem về là cả cái tô được vẽ rồi cả ghi tên này đáng vẽ hoa gì là hoa. Vậy hả rồi. Còn đi tham quan cái tour thứ hai là nhà cổ uống chén trà và xem người ta làm gốm, chụp ảnh con phố nhỏ từng rêu cũng hết mỗi bạn 50.000 thôi. Hai cháu hết 100. Nhưng mà cái đó thì nếu mà mình đi tự túc được không? Con đi tự túc thì khó lắm, nó lạc, nó lâu lắm. Mà nếu đi tự túc vào cái khu phố cổ thì được đúng không? Còn nếu mà vào nhà cô thì cũng được đúng không? Cô dẫn đi hết. Cái hai trước con thích đi kiểu gì cô dẫn đi kiểu ít. Đi kiểu nào thì mất tiền kiểu đấy thôi. Con hiểu chưa? Con chỉ đi tham quan thôi thì chỉ hết 100 hai bạn. Còn con ngồi nặn gốm con chỉ chơi thì hết 50.000 mỗi bạn. Còn con lấy sản phẩm được tô được vẽ mang về con mới thêm mỗi bạn 50. Cháu hiểu chưa? Ví dụ hai bạn thêm hai cái sản phẩm để tô vẽ còn đi chơi lấy hết hàng mỗi bạn 100. Còn nếu hai bạn chỉ chơi không nghịch không thôi thì chỉ hết có 50. Cháu hiểu chưa? Thôi. Nhưng mà bây giờ gì được không? Được. Bây giờ gì? Tức là cô dẫn cho con đi tham quan phố cổ, khu cổ, về xưởng, nghịch luôn. Con không lấy sản phẩm, mỗi đứa 50 được không? Và con không nghịch đất nghịch đất luôn, nhưng mà không lấy sản phẩm thôi. Con nghịch không ý thì là một bạn được hết 50.000 đó. Con không Giỡn hơn cũng tốn 50.000 nữa hả? dẫn đi tham quan uống trà với xem xưởng chụp ảnh là hết 50.000. Hai tour con hiểu chưa? Bây giờ ý là con nói về dọn cho tôi luôn được không?
2,000 years later. Làng gốm Bát Tràng nằm ven sông Hồng thuộc huyện Gia Lâm, Hà Nội, từ lâu đã là biểu tượng cho nét đẹp văn hóa truyền thống của người Việt. Ghé thăm nơi đây, Niên không chỉ được chiêm ngưỡng những sản phẩm gốm tinh xảo mà còn cảm nhận rõ nhịp sống cần mẫn, bình dị của một làng nghề đã tồn tại hàng trăm năm. Ngay từ khi đặt chân đến Bát Tràng, Niên bị cuốn hút bởi những con đường nhỏ lát gạch đỏ, những mái ngói rêu phong và mùi đất sét nung thoang thoảng trong không khí. Ở đây, người nghệ nhân không chỉ làm ra sản phẩm mà còn ghi thổi hồn y vào từng chiếc bình, chén, đĩa bằng bàn tay khéo léo và tình yêu nghề sâu sắc. Mỗi sản phẩm gốm là một tác phẩm nghệ thuật, vừa mang đậm bản sắc dân tộc, vừa thể hiện sự sáng tạo không ngừng theo thời đại. Đặc biệt, nếu như bạn được trực tiếp tham gia vào quá trình làm gốm, từ nặn, tạo hình đến tô vẽ, mới thấu hiểu sự kiên nhẫn, tỉ mỉ và cả niềm tự hào của người dân nơi đây. Đó không chỉ là một nghề mưu sinh, mà là sự gìn giữ một phần hồn cốt văn hóa Việt. Làng gốm Bát Tràng để lại trong Ninh một ấn tượng sâu đậm không chỉ bởi vẻ đẹp của gốm sứ, mà còn bởi sự gắn bó keo sơn giữa con người và truyền thống. Đây thực sự là một điểm đến đáng nhớ, nơi quá khứ và hiện tại giao thoa trong từng thớ đất, từng sản phẩm thủ công giản dị mà giàu giá trị. Làng gốm hiện lên như một bức tranh cổ tích sống động. Những con ngõ nhỏ quanh co rập bóng tre, những mái nhà cũ kỹ rêu phong, và đâu đó là tiếng xoay nhẹ nhàng của bàn xoay gốm, tiếng lửa nổ lách tách trong lò nung, tất cả tạo nên một bản giao hưởng dịu dàng của thời gian. Khi mà mình đi sâu vào bên trong cái khu làng cổ, cái nhà nó sẽ đưa cho chúng ta từ bất ngờ này tới bất ngờ khác này. Chúng ta sẽ đi qua những con đường, có những bức tường dày đông rêu của thời quá khứ ha, giống như chúng ta quay ngược về quá khứ cũng rất là nhiều năm trước. Và khi chúng ta đến vào nhà cổ này thì xin mời các bạn vào. Trời ơi, đây là những cái bức tranh bằng gốm sứ Bát Tràng rất là đẹp đó nhà ơi. Bước vào đây cả nhà giống như Linh đang lạc vào một cái ngôi nhà của một cái phú hộ ngày xưa vậy đó cả nhà. Dạ, dạ, cảm ơn. Wow. Bác sống một mình đây hả bác? Rồi ngôi nhà đẹp quá bác ơi. Dạ. Dạ bác tên gì ạ? Mình là Long, Dạ Lê bác Long, Long. Dạ. là cựu chiến binh, Wow. trải qua 13 năm quân đội. Dạ, là từ năm bao nhiêu tới năm bao nhiêu? Tới nhập ngũ năm 65, chuyển ngành về năm 76, Dạ, chuyển ngành về sĩ nghiệp sứ Bát Tràng. dạ, Công tác từ sĩ nghiệp sứ Bát Tràng sau khi lúc về hưu. dạ. Năm nay là bác bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay tới 82 rồi. Dạ. Kênh YouTube đi Việt Nam rất là may mắn cả nhà được gặp bác Long ha. Bác Long có mời Niên vào nhà cổ để mà uống một chung trà và nói chuyện với bác ha. Thì Niên rất là mong muốn bác sẽ chia sẻ về cái lịch sử của cái ngôi nhà này. Cảm ơn em. Xin giới thiệu một cái em, tức là đời cũ mình ngày xưa là lý trưởng, Dạ, đồng thời là chủ lò gốm to của Bát Tràng, chủ to đấy. dạ, Thể hiện là khẳng định là thể hiện là hai câu đối đằng trước của gia đình này, hai câu đối đấy. Lúc nào rồi thế này là xưởng gốm lớn nhờ tinh hoa thợ giỏi. Xưởng gốm này nằm bên bờ sông cho nên là bến sông đẹp, cây kết trái đơm hoa. Ý nghĩa của hai câu đối không? dạ, Có hành phi này là y bát trường lưu, có nghĩa là có của ăn của để mãi mãi, dạ, có của ăn của để. Nhưng ý thứ hai của nó tức là bát trường, tức là bát tràng tồn tại mãi mãi. dạ, Một hành phi nhưng mà hai ý nghĩa, dạ, có của ăn của để, đồng thời là Bát Tràng tồn tại mãi mãi. dạ, Cô mình có tất cả 11 nhà xưởng Bát Tràng, 11 cái. dạ. Ở đây 12 là xưởng ở tại Bát Tràng. dạ, Năm 56 cải cách ruộng đất, quy định chủ tịch thu có 9 cái, tịch thu luôn 9 cái, giao cho người nghèo hơn.
giao luôn. Dạ. Đấy. Thế sau khi đó thì lúc hai của mình nó mới giả lại cái nhà này với nhà Tây của. Ngoài 11 nhà xưởng ở Bát Tràng ra đấy thì cô mình còn mua được đồn điền ở Tam Đảo, Dạ. còn 50 mẫu 50 mẫu đồn điền ở Tam Đảo. 50 mẫu Tam Đảo. Dạ. 554 cụ đi Pháp thì cụ bán Dạ. xong cụ đi Pháp luôn. Dạ. Cụ đi với ông bác, ông anh bố. Dạ. Bây giờ đến thời điểm này mà nói thì các cụ là đã mất ở bên Pháp hết rồi. Thế hệ cháu là đã có người mất ở bên Pháp rồi. Dạ. Wow. Dần này. Rồi chúc sức khỏe các em Dạ, nhé. chúc sức khỏe. Để cho nhé. Wow, trà ngon quá. Con thấy trên tường á có hình một cô ấy rất là đẹp luôn á, không biết. Con này là cô em gái, Dạ. nó ở Đức, nó sắp sửa đến năm 25 là nó về chơi. Dạ. Chơi khoảng 2 tháng. Dạ. Cô này năm nay cũng là 80 rồi. Wow. 80 tuổi rồi hả? Tuổi năm nay cô chụp ảnh từ năm 68 ấy. Dạ, 1968. Nhưng hiện nay là nó 80 tuổi rồi. Dạ. À, Cô là em gái mình nè. dạ. Là bác có tổng cộng mấy người anh em? Mình có tất cả 3 anh em, một trai, 2 trai và 1 gái. Dạ. Tức là cả này sau đến cô này, và sau cô này là chú em trai. Dạ. Còn chú em trai thì nó sinh năm 47. Dạ. Nhưng mà nói chung nó yếu rồi, cũng hay đã nhớ quên rồi, Dạ. sức khỏe cũng kém rồi. Nhưng mà bác đó thì giờ đang ở đâu? Hiện nay ở chỗ Eco Park, Eco Park. Văn Tang. Wow. Thỉnh thoảng cách đây khoảng 6 cây thì thỉnh thoảng qua trong nó về thắp hương thôi. 360 mét vuông, một nửa là vườn, một nửa là sân và nhà. Dạ. Chạy hết được sang bên kia rồi. Dạ. Thế qua cái tổ chim sâu nó lập tổ cái hoa sói gốc trà cho các bạn bên này. Dạ. Thì tớ mới làm mạch tình cây. Dạ. Dạ, khái tớ đọc cho cái tổ chim sâu làm tổ từ thứ Tư ngày mùng 5 tháng 3 năm 23, tức ngày 24 tháng 2 năm Quý Dậu, Quý Mão. Dạ. Cây hoa sói ướp trà, đôi chim sâu làm tổ, cuộc sống gieo mầm tươi đẹp biết bao. Tâm linh quá nơi đất lành chim đậu, du ngoạn nơi này càng thấu hiểu tình cây. Wow. Cái bài này là bác tự sáng tác luôn hả? Mình làm đấy hết tất cả những cái thơ tớ tặng cái cậu luôn. Dạ. Hay quá. Dạ. Rồi, đây là bài thứ hai bác. Vậy là trong cái nguyên cái làng gốm của mình á, hiện tại còn bao nhiêu gọi là gia tộc đi sống ở đây bác? Là gốc của mình. Dòng họ ở đây thì khoảng độ 21 dòng họ tất cả. Dạ. Số lượng nhân khẩu thì như thế là khoảng 3.500 người. 3.500 người. Dạ. Con thấy có bây giờ nó có nguyên một cái khu nhà rất là mới á, ngoài đó nữa là thấy cái khu là khu phát triển gọi là khu Chiêm Mai. Dạ. Tức là cái khu trước kia người ta làm lồng gạch. Dạ. Sau đó sau khi làm gạch xong rồi khai thác rồi thì người ta bán. Dạ. Thì một số bà con ở trong này ra mua ngoài. Dạ. Xây dựng đấy là khu mới. Dạ. mới xây vừa hiện nay thì vẫn đang tiếp tục xây. Dạ. Bác có nghe nói như là sắp tới sẽ có một cái dự án trùng tu rất là lớn khu này được không bác? Hiện nay thì tức là cái chỉ đạo của thành phố ấy, là đã có rồi. Dạ. Tức là nó là khu duy trì khu bảo tàng sinh thái của làng. Dạ. Bảo tàng sinh thái của làng. Dạ. Đấy, duy trì tất cả các ngành nghề. Dạ. Đều vào một cái tour này hết. Dạ. Có nghĩa là nếu đi từ ngoài cái đường to vào nhá thì có cả nhà làm bánh cuốn này, có như nhà sản xuất này, Dạ. nhà để tham quan du lịch này. Dạ. Đấy, ví dụ như thế, tức là tất cả những cái đó đi vào một tour hết. Dạ. Sau này người ta sẽ xây dựng một cái tour đấy. Dạ. Ví dụ qua lộ 8-9 điểm. Có cả đình, cả đền. Ví dụ Dạ. như thế. Quá hay luôn các bác ơi. Gốm Bát Tràng nhìn trông quá đẹp. Hồi xưa chỉ học qua sách vở thôi. Gần đây nó thường em cái phát triển về hóa chất các thứ nó đầu tư vào mà. Dạ. Men thuốc rất đẹp, xương rất đẹp, Dạ. xương đất trong, thậm chí là lúc thắp đèn thì bắt đầu nó mới hiện lên những cái cảnh ở trong cái xương đấy. Dạ. Thắp đèn ở trong điện xong thì nó xương trong mà. Dạ. Nó nổi lên. Wow. Đẹp lắm. Dạ.
hai cái nhà, một cái Tây một cái hiện đại. Dạ. Một cái nhà cổ 5 gian 2 trái. Dạ. Nhưng mà Tây người ta đến đây thì người ta thích nhà cổ hơn, thích cái nhà này. Dạ. Con không thích cái nhà này hả? Nhưng tôi nói với anh chứ bảo quản cái nhà này nó vất vả lắm, mối mọt cái thứ. Dạ. Nếu không chăm lo thì nó xuống cấp nhanh lắm. Thậm chí ở Bát Tràng đã có nhà như thế này, tức là con cái không trông nom, đùn đẩy nhau, cuối cùng sập toàn bộ. Wow. Mưa gió nó vào mà nó ẩm thấp, tất cả những cái kèo nó bị nước vào mà mục. Dạ. Nặng quá là bắt đầu nó sập. Đấy, có nhà sập, nhưng mà chính những nhà đó thì làm ăn trả ra cái gì. Dạ. Nhưng mà cái này làm từ gỗ gì mà? Gỗ xoan đỏ. Xoan Xoan đỏ nó có đặc điểm tức là nó đắng. Dạ. Trong cái lõi nó không ăn vào lõi, còn nếu có ăn thì chỉ ăn cái rác bên ngoài thôi. Dạ. Cho nên là đấy có nhiều cái anh thấy là nó vẫn ăn nhưng nó ăn bên ngoài thôi. Dạ. Cái lõi ở trong nó không ăn, Tức là mối một ha. nó tránh, nó không ăn được. Dạ. May Nó đắng không? đắng. Dạ. Tức là không hợp khẩu vị của nó. Đúng rồi. Đúng như thế. Chứ tôi nói nếu hợp khẩu vị của nó thì nó chén nhanh lắm. Muốn nó ăn thì kinh khủng của nó. Dạ. Sơ như sơ mướp ấy. Dạ. Gỗ mà thành như sơ mướp, nó ăn mức độ như lỗ chỗ như cái sơ của mướp ấy. Dạ. Nó ăn mức độ như thế. Dạ. Dạ đẹp quá. Cái sông này, Dạ. cái di túc này, sông đời. Wow. Sông đời cây bỏng. Dạ. Dạ. Sung túc cây bỏng sông đời. Mới được không? Đấy, mới đấy có mấy quả này. A few moments later. Wow, Nên rất là quý cái lòng tốt của bác Long cả nhà. Thì bác còn cho Nên cả cái nguyên một cái bình sứ rất là đẹp ha, và cho Nên cả chén, cả bài thơ, rồi cả khế trong vườn nhà bác trồng nữa. Wow, Nên rất là quý tấm lòng của bác. Chúc bác sức khỏe thật là nhiều ha. Chúc làng gốm Bát Tràng sẽ sống mãi trong những giá trị truyền thống của quê hương Việt Nam. Đặc biệt là nói tới gốm sứ là sẽ nhớ tới gốm sứ Bát Tràng. Nên đang đứng ở một cái trung tâm có thể nói là đẹp nhất của khu làng gốm Bát Tràng này luôn á cả nhà. Đó chính là bảo tàng gốm Bát Tràng ha. Thì cả nhà nhìn đây nè, cái câu slogan đó cả nhà rất là hay nha: trung tâm tinh hoa làng nghề Việt. Trời ơi, cả nhà nhìn nó giống như là những cái bình gốm á, nó chồng lên nhau tạo thành một cái không gian vô cùng đẹp. Và ở màu ở ngoài là cái màu đất nung ha, rất là đẹp ha. Nhưng mà nếu mà Nên cho Nên mường tượng và Nên suy ngẫm trong đầu tự Nên á, thì Nên thấy nó giống như ruộng bậc thang tăng lên rồi đó cả nhà. Tại vì vừa rồi Nên mới vừa đi Sapa với Mù Căng Chải về ha, thì như cả nhà nhìn thấy ở đây ha, ở bên trong đó là có rất là nhiều những hạng mục. Nó giống như là một cái tour trỏng vậy đó cả nhà. Thì vé vào tham quan á là mỗi một vé là 50.000 cho một người. Thì á, riêng về cái tiền vé á, cả nhà, nếu mà cả nhà có hai cái option một á, là cả nhà đi vào tham quan thôi, tầng 1, tầng 2 và tầng 4 là cả nhà sẽ có mức giá là 60.000 cho một người. Thì hồi xưa là chỉ là 50.000 thôi, mà bây giờ đã lên giá là 60.000 rồi. Còn nếu cả nhà vào tầng 3 đó, tham quan thêm tầng 3 là cái tầng sáng tạo. Đó là cái tầng mà cả nhà có thể chế tác ra một tác phẩm gốm á, cho cả nhà. Thì cả nhà tóm thêm 90.000 nữa đó. Thì đó là một số thông tin rất là cơ bản về cái bảo tàng gốm này Nên gửi đến cả nhà nha. Nhưng mà thật sự trong một cái không gian này có một cái bảo tàng gốm rất là xinh đẹp, Nên rất là thích cái bảo tàng gốm này luôn á cả nhà. Về kiến trúc, về thiết kế và về bên trong, về tất cả những mọi đường nét nghệ thuật rất là đẹp cả nhà ơi. Hai cả nhà, khi mà đến làng gốm Bát Tràng rồi ha, Nên sẽ quay về lịch sử chút xíu để cho cả nhà hiểu thêm về tại sao có sự hình thành làng gốm này ha. Thì cái làng gốm Bát Tràng này á cả nhà, theo như là lịch sử kể lại á, thì khi mà vua Lý Thái Tổ
về đô từ Hoa Lư về Thăng Long á, nhưng mà Hoa Lư là thuộc Ninh Bình thì cả nhà đã biết rồi ha, về Thăng Long là thuộc Hà Nội hiện tại bây giờ nè. Thì lúc đó có 5 cái dòng họ đi theo ông để về đây lập nghiệp. Thì họ tìm được cái vùng đất này á cả nhà, kế bên con sông Hồng này nè, là cái vùng đất hiện tại là vùng đất Bát Tràng này nè, để mà họ làm. Tại vì ở đây nó có một cái nguồn nguyên liệu rất là tốt để họ làm, đó là đất sét trắng cả nhà. Thì 5 cái dòng họ này nó là dòng họ Trần, họ Vương, họ Nguyễn, họ Lê và họ Phạm ha. Thì họ về đây họ cùng nhau để mà xây lên nguyên cái khu làng gốm Bát Tràng này, nên cả nhà mới thấy là mà kế bên cái sông Hồng. Tại vì ở đây có nguồn nguyên liệu đất sét trắng để cho họ làm được nên bát gốm hiện tại. Thì tên gốm Bát Tràng là nói chung cho tất cả cái dòng gốm của Việt Nam, đặc biệt là ở phía Bắc ha, thì ta gọi chung là gốm Bát Tràng. Thì giống như nãy Bá Long nói ha, thì cái làng gốm Bát Tràng này cả nhà nó nằm bên bờ sông Hồng như cả nhà thấy ngoài sau lưng Ninh ha. Khi mà buổi chiều hoàng hôn nó xuống rất là đẹp. Thì ở đây Ninh cũng xin kết thúc hành trình Ninh đi khám phá làng gốm Bát Tràng tại đây ha. Thì cả nhà sẽ tiếp nối hành trình của Ninh tiếp tục nữa. Nhưng mà cả nhà nhớ đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ kênh nha, với rất nhiều những cái câu chuyện thú vị nè, khám phá bất ngờ và ẩm thực nữa. Nên cả nhà đón tiếp theo phần tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.